Hello, xin chào các bạn, mình là Phong. Thì video lần này mình sẽ giới thiệu cho các bạn một con máy cắt plasma của hãng Relang với mã sản phẩm là CUT80GT nha các bạn. Thì như các bạn thấy thì đầu tiên đi kèm với máy thì hãng cho chúng ta một cái đồng hồ khí đây, thì chính hãng luôn nha các bạn. Ở trong này cái đồng hồ. Và tiếp theo thì một dây kẹp mát, dây kẹp mát và phụ kiện để gắn kẹp mát. Bên cạnh đó là một cái bộ dây súng cắt plasma và đây khá là bao bì thì khá là chắc chắn của hãng Relang nha các bạn. Đây, một bao bì rất kỹ càng. Và mã của cái súng này là B80 và rất là chất lượng với bao da bằng bao thì bằng da. Cái này thì dài khoảng 5 mét nha các bạn. Đây, 5 mét, bộ súng này dài 5 mét. Và nếu các bạn thấy thì con máy của chúng ta khá là đẹp, với lớp sơn của nó thì sơn hoàn toàn bằng kinh điện và rất an toàn. Bên cạnh đó thì bốn góc cạnh thì được ốp cao su để giúp chúng ta bao bọc và bảo vệ máy và bị va chạm. Và tiếp theo đó thì con máy này với cái chế độ cắt 2T 4T và có 3 chế độ thôi nhé các bạn. Đây, 2 chế độ 2T 4T và chế độ cắt. Đây là chế độ cắt khác của máy. Và cái này thì nút điều chỉnh ampe, con này thì nó sử dụng ampe từ 20 cho tới 80 ampe, thì nó có chu kỳ làm việc là 60%. Bên cạnh đó thì đây là nút cái điều chỉnh khí nha các bạn. Đây, điều chỉnh khí với đồng hồ khí đây thì đơn vị đo là PSI nha các bạn. Đây, từ 0 cho tới 140 PSI. Và Relang thì logo thì được in dập nổi khá là đẹp trên hình thân máy. Với bên cạnh đó phần tản nhiệt, bộ phận tản nhiệt đây nha các bạn, rất là to và nằm đằng trước với bên hông đó, giúp cho con máy của chúng ta hoạt động tốt hơn. Và bên cạnh đây thì đây là cái bộ phận gắn kẹp máy đã nắp đậy đàng hoàng các bạn. Và đây là bộ phận để gắn súng. Bên cạnh đây là đường dây dẫn khí cũng có nắp đậy luôn nha các bạn. Đây là bộ phận giúp kết. Và tiếp theo phần bên hông của bộ phận máy thì có logo Relang, thương hiệu Relang và bộ phận tản nhiệt. Bên phía sau thì có bộ phận dây nguồn, đây khá là dài, khoảng 2 mét và rất là to, đảm bảo cho việc an toàn về sử dụng điện. Và bên cạnh đó thì đây thì có cái nút kết đây nữa nha các bạn. Đây, kết và công tắc on off, công tắc nguồn với thông số kỹ thuật được in ở phía sau phần thân máy đây để rất là dễ dàng thuận tiện sử dụng và đầy đủ các chi tiết. Bên cạnh đó thì cái bộ phận quạt tản nhiệt khá là to và đây là cái bộ phận dây dẫn khí vào 1/4 inch. Rồi phần bộ phận tay cầm phía trên phần thân máy thì giúp của con máy chúng ta dễ dàng thao tác và dễ vận chuyển di chuyển hơn, thì con máy cũng khá là nhẹ nha các bạn. Rồi thì mình cũng vừa review sơ cho các bạn một cái con máy cắt plasma của hãng Relang với lại sản phẩm là CUT80GT. Nếu các bạn có thắc mắc hoặc muốn tư vấn thêm về cái sản phẩm này thì hãy liên hệ tới số điện thoại truy cập đường link website dưới phần video. Nếu các bạn thấy video mình hay thì để lại một like, một subscribe để có động lực review.